Trong những ngày đầu của Deep Learning, người ta thường lo lắng nhiều về việc thuật toán tối ưu hóa bị mắc kẹt trong các điểm cực tiểu cục bộ tồi tệ. Nhưng khi lý thuyết về Deep Learning phát triển, sự hiểu biết của chúng ta về các điểm cực tiểu cục bộ cũng đang thay đổi. Hãy để tôi cho bạn thấy cách chúng ta nghĩ về các điểm cực tiểu cục bộ và các vấn đề với bài toán tối ưu hóa trong Deep Learning. Vì vậy, đây là một hình ảnh mà mọi người thường nghĩ đến khi họ lo lắng về các điểm cực tiểu cục bộ. Có thể bạn đang cố gắng tối ưu hóa một số tập hợp các tham số, và chúng ta gọi chúng là W1 và W2, và chiều cao của bề mặt là hàm chi phí. Vì vậy, trong hình ảnh này, có vẻ như có rất nhiều điểm cực tiểu cục bộ ở tất cả những nơi đó, và sẽ dễ dàng cho gradient descent hoặc một trong các thuật toán khác bị mắc kẹt ở một điểm cực tiểu cục bộ thay vì tìm đường đến một điểm cực đại toàn cục. Hóa ra là nếu bạn vẽ một hình như thế này trong hai chiều, thì rất dễ tạo ra các biểu đồ như thế này với rất nhiều điểm cực tiểu cục bộ khác nhau. Và những biểu đồ chiều rất thấp này được sử dụng để thu thập trực giác, nhưng trực giác này không thực sự chính xác. Hóa ra, nếu bạn huấn luyện trong mạng của bạn, hầu hết các điểm có gradient bằng không phải là điểm cực tiểu cục bộ, giống như các điểm như thế này. Thay vào đó, hầu hết các điểm có gradient bằng không trong hàm chi phí thực sự là các điểm yên ngựa. Vì vậy, đó là một điểm với một gradient bằng không. Một lần nữa, đây có thể là W1, W2, và chiều cao là giá trị của hàm chi phí ghi, nhưng không chính thức, một hàm của không gian chiều rất cao. Nếu gradient bằng không, thì theo mỗi hướng, nó có thể là một hàm lồi hoặc một hàm lõm. Và nếu bạn đang ở trong, giả sử, một không gian 20.000 chiều, thì để nó là một điểm cực tiểu cục bộ, tất cả 20.000 hướng cần phải trông như thế này. Và vì vậy, xác suất điều đó xảy ra có thể rất nhỏ, bạn biết đấy, có thể là 2 mũ âm 20.000. Thay vào đó, bạn có nhiều khả năng nhận được một số hướng mà đường cong uốn cong lên. Như vậy, cũng như một số hướng mà hàm đường cong đang uốn cong xuống, thay vì tất cả chúng đều uốn cong lên. Đó là lý do tại sao trong không gian chiều rất cao, bạn thực sự có nhiều khả năng gặp phải một điểm yên ngựa, như hình bên phải, hơn là điểm cực tiểu cục bộ. Và về lý do tại sao bề mặt này được gọi là điểm yên ngựa, nếu bạn có thể hình dung, có lẽ đây là một loại yên ngựa bạn đặt trên lưng ngựa, phải không? Vì vậy, có lẽ nếu đây là một con ngựa, tôi đoán có đầu của một con ngựa, có mắt của một con ngựa. Bạn biết đấy, tôi đoán, và phải, không phải là một bức vẽ tuyệt vời về một con ngựa, nhưng bạn hiểu ý tôi. Sau đó, bạn, người cưỡi ngựa, sẽ ngồi ở đây trên yên ngựa, vì vậy, đó là lý do tại sao điểm này ở đây, nơi đạo hàm bằng không, điểm đó được gọi là điểm yên ngựa. Đó thực sự là điểm trên yên ngựa nơi bạn sẽ ngồi, tôi đoán, và điều đó xảy ra, bạn biết đấy, đạo hàm bằng không. Và vì vậy, một trong những bài học chúng ta học được trong lịch sử Deep Learning là rất nhiều trực giác của chúng ta về không gian chiều thấp, như những gì bạn có thể vẽ ở bên trái. Chúng thực sự không chuyển sang không gian chiều rất cao, mà các thuật toán học tập của chúng ta đang hoạt động. Bởi vì nếu bạn có 20.000 tham số, thì ghi thực sự là một hàm trên một vector 20.000 chiều, và bạn có nhiều khả năng nhìn thấy các điểm yên ngựa hơn là điểm cực tiểu cục bộ. Nếu các điểm cực tiểu cục bộ không phải là một vấn đề, thì vấn đề là gì? Hóa ra các vùng bình nguyên có thể thực sự làm chậm quá trình học, và một vùng bình nguyên là một khu vực mà đạo hàm gần bằng không trong một thời gian dài. Vì vậy, nếu bạn ở đây, thì gradient descent sẽ di chuyển xuống bề mặt, và bởi vì gradient bằng không hoặc gần bằng không, bề mặt khá bằng phẳng, bạn thực sự có thể mất rất nhiều thời gian. Bạn biết đấy, để từ từ tìm đường đến có thể là điểm này trên vùng bình nguyên, và sau đó do một nhiễu loạn ngẫu nhiên sang trái hoặc phải. Có lẽ sau đó, cuối cùng, tôi sẽ chuyển màu bút cho rõ ràng. Thuật toán của bạn sau đó có thể tìm đường ra khỏi vùng bình nguyên, nhưng tôi phải thực hiện độ dốc rất dài này trước khi nó tìm thấy đường đến đây, và sau đó nó có thể thoát khỏi vùng bình nguyên này. Vì vậy, những điều rút ra từ video này là: đầu tiên, bạn thực sự khá khó có thể bị mắc kẹt trong các điểm cực tiểu cục bộ tồi tệ, miễn là bạn đang huấn luyện một mạng neuron đủ lớn. Vì vậy, bạn có rất nhiều tham số, và hàm chi phí ghi được xác định trên một không gian chiều tương đối cao. Nhưng thứ hai, các vùng bình nguyên là một vấn đề, và chúng có thể thực sự làm cho việc học khá chậm. Và đây là nơi các thuật toán như Momentum, hoặc RMS-Prop, hoặc Adam cũng có thể thực sự giúp ích cho thuật toán học tập của bạn. Và đây là những trường hợp mà các thuật toán tối ưu hóa phức tạp hơn, chẳng hạn như Adam, thực sự có thể tăng tốc độ mà bạn có thể di chuyển xuống vùng bình nguyên và sau đó thoát khỏi vùng bình nguyên. Vì vậy, bởi vì các mạng neuron đang giải quyết các bài toán tối ưu hóa trên không gian chiều cao như vậy, thành thật mà nói,
Tôi không nghĩ rằng bất kỳ ai có trực giác tuyệt vời về những không gian này thực sự trông như thế nào, và sự hiểu biết của chúng ta về chúng vẫn đang phát triển. Nhưng tôi hy vọng điều này mang lại cho bạn một số trực giác tốt hơn về những thách thức mà các thuật toán tối ưu hóa có thể gặp phải. Vì vậy, xin chúc mừng bạn đã đi đến cuối nội dung của tuần này. Vui lòng xem qua bài kiểm tra của tuần này, cũng như bài tập lập trình. Tôi hy vọng bạn thích thực hành một